Chu Phạm Anh Thư, học sinh lớp 4A5, trường tiểu học Cẩm Thạch, xin trình bày bài hát Hăng Quảng Thắm Mãi Ba Em, nhạc và lời Ngô Ngọc Báu. Anh Thư xin kính tặng cô giáo chủ nhiệm cùng các bạn học sinh lớp 4A5, trường tiểu học Cẩm Thạch. Sau đây, anh Thư xin phép được bắt đầu.